dây mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc em thức dậy lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa đời anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi. Mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi. Niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rồi. Nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em. Trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất. Phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc anh thức dậy lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa của anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi. Mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi. Niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rơi. Nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời ai, ngày vui nhất đời em. Trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất. Xa xa trong giấc mơ anh vẫn luôn mơ đến ngày vui nhất, và hôm nay bầu trời trong xanh thật nhiều ánh mắt chứng giám. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em. Trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng. Nơi đây những phút giây trôi qua tầm
chờ một ai đó đến bên anh lặng nghe những tâm tư nồng, là tia nắng ấm, là em đến bên anh cho vơi đi ưu phiền ngày hôm qua, nhẹ nhàng xóa đi bao mây đen vây quanh cuộc đời nơi anh. Phút giây anh mong đến tình yêu ấy, giờ đây là em, người anh mơ ước bao đêm. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ôm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Mình luôn dẫn lối, ngày sau có em luôn bên anh trên con đường ta chung đôi. Niềm hạnh phúc như trong cơn mơ chưa bao giờ anh nghĩ tới. Phút giây ta trao nhau tình yêu ấy, giờ đây là em, người anh sẽ mãi không quên. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói. Vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Đi em còn chờ.
gì. Hôm đêm đi anh còn chờ gì, từ nay về sau mình chung bước đi. Đừng đây thì đúng 8 giờ, ngày này là ngày tốt. Đúng 8 giờ thì chúng tôi sẽ nhập lễ theo đúng lịch sử. Thì hôm nay là chúng tôi đến để trình câu hỏi giải đáp, là chúng tôi đã sẵn sàng. Bây giờ thì đi xưa hai cháu thì mình mau xuất sắc hơn mới cả. Oh,
to fall, but watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Time stands still. Qua cho cháu nó ra đi lễ tâm dù ít dù nhiều, cái là lòng tình cảm xây dựng cho hai cháu trăm năm phúc là bên hỏi thì gọi cũng chẳng có gì hơn thì cho tôi xin đại diện như xưa cho cháu không được có gì hơn hết. Ông có một qua chúc cho hai cháu trăm năm phúc trên đường về gia chồng có một ngày lời ta mẹ dòng họ bên gia chồng đêm thứ nhất đêm thứ hai đầu làng cuối làng gặp môi cười hỏi bất cứ ai chào hỏi hết là tình hạnh phúc của con nghe chưa? Ông nhận như vậy không? Cảm ơn. Định ba mẹ cô dâu gọi. Ba mẹ cô dâu. Đâu? Mẹ xoay đất điểm vắng chứ khoa đó. Dâu ơi, tươi lên em. Không xoay cả thế, xoay cả thế. Chị vô xe giúp chú này đó. Dạ rồi, xong chưa? Rồi mẹ về báo được bố cháu chụp cặp rồi như thế nào hả? Cô cháu ơi, nhìn em, tươi ơi. Rồi cả nhà đừng để cho con gì nào. Ba mẹ đừng để cho con gì. Dạ rồi, cảm ơn. 25 phút. Rồi, xin mời bằng tuấn. Mời bằng tuấn một cái. Dạ rồi, mấy bác gái đừng sạc với cô cháu cháu chụp cảnh kỷ niệm nào. Đó, bác gái đừng sạc với đó, đúng rồi. Đây, nhìn đây, nhìn cái mảnh của con đây này, nhìn đây này, 2, 3, dạ. Dạ rồi. Thôi, xin mời áo bài về giường, mới rồi giường nhìn họ. Kiếp. Đừng lo. Đồ. Kiếp. Thôi, áo đừng có được giường nhìn. Đến đô. Đây, đến chơi giường nhìn đó. Giường đó, giường đó. Rồi, chị bé, đừng sạc với cháu chụp cảnh luôn chị bé. Đừng sạc với luôn nào. Đến kia đừng sạc bên kia. Đây nhìn thế nào, 2, 3, thế nào. Ok. Xin mời chủ tịch Quốc. Không bị mà. Vừa lên cho cái gì đó. Có một cái mũ cái màn. Có lên. Không hiểu như vậy này. Sạc không ơi. Đeo đi gì? Đó. Gì hãy xoay người ra ngoài cho cái phim kể ra. Đeo đi, đeo tự nhiên đi. Dạ rồi, đừng sạc vô nhớ chụp cảnh kỷ niệm lúc nào. Đó, nhìn thế nào. Ghê rồi. Dạ rồi. Rồi, mày ghê đẹp. Xin mời chị bị giường. Ủa, ăn mới chứ. Ủa. Dạ rồi, đừng có cháu chụp cảnh kỷ niệm lúc nào, nhìn đây nào. Dạ rồi. Xin mời vợ chồng anh Linh. Qua chống nổ của nó bác. Rồi anh Linh ơi. Rồi chị hãy xoay người ra ngoài chị cho bố anh làm gì. Chà. Chị hãy xoay người ra ngoài chị. Rửa rồi đéo đi. Cho em mà vô đúng rồi chị. Sáng lắm mà hết. Dạ con đấy.
Rồi, chỉnh tóc lại cho nè. Dạ rồi. Để mình đi lâu rồi. Đéo thì lâu nhắn một lần rồi ra chứ. Anh chụp chồng anh cứ về trên cửa thì rất mong làm cái việc được. Về. Rồi đây nè. Rồi nhìn đây cả là cái nào. Được chạm vào nào. Rồi, rồi, ok. Đi đi không? Con lại lên trên nhà xong chưa? Rồi, thay xuống. Đeo đi chị, đeo. Đeo đi chị, đeo đi. Chào. Rồi, đừng bố chị bé. Rồi, như thế nào? Ok. Rồi, xoay ra đây cải luôn. À, như thế nào, cái nào? Cái kia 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 rồi, ok. Mau, sang mau. Sang ơi. Nó phải đâu qua. Ờ, anh ơi, như thế này cả anh ơi. Ok. Rồi, sang ơi. Như thế nào, như thế nào? Ok. Rồi, xin thần về giữa hai hò, nồi ngoài đất lên, chẳng phương tay đưa tiền.
cuộc đời này. Em từ đâu bước đến nơi đây, làm tôi say, làm tôi khát khao, trao nhau tin yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chỉ chia cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt. Anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Cứ giao bực rồi chị em, bực rồi chị em. Chú cũng mới chú đừng có mơ, chú đừng có canh mơ luôn. Dạ. Dạ. Đi bộ đội ạ. Rồi, ở chú đừng có chụp canh chị em ơi, có dấu chú đề cả lúc nào. Rồi, đúng rồi, nhìn đây cho con này nào. Đây. Dạ rồi. Xin mời luôn là ông Quốc Tụ Điệp, ông Quốc Trần Dung. Cứ giao bực rồi chị em. Dương, Dương đừng ăn vơ lúc dương. Ngọt đấy. Rồi, có mơ Dương, có đừng canh vơ nhắm chụp canh đi nè. Dương ơi, có đừng canh vơ nhắm chụp canh. Mẹt ơi. Rồi, nhìn thế nào, nhìn thế nào. 2, 3, giờ rồi. Có tiền lượng con này. Có tiền lượng con này. Mẹt ơi. Có hành con, có hành con. Có nhìn thế nào. Dạ rồi. Về thắng ở trong từ ăn thôi sẵn chịu đâu. Dạ rồi, xoay đây cô dâu, cho xoay mặt đây như thế nào. Dạ rồi. Ở Tân Nguyên có lại thế nằm cái đẹp. Rồi, cả nhà như đây cho con gọi nào. Rồi, rồi. Mời bên ngoài của bên ngoài của chú này cầu mời có tiền và chi phí ba thì rồi xoay mặt qua đây cho bạn nè, cái nào cái gì đây, cái nào. Ok. Còn anh Dung, anh Dung đây à, Dung em mời một chặng một mà đó.
Ok. Hai con giống mà nhiều tặng quà cho hai cháu. Dạ rồi, cảm ơn cậu mà con. Dạ rồi, cảm ơn thầy đã cho chụp ảnh nào. À, như thế nào? Ở đây cũng có là có mùa ốc và mấy cũng tặng quà, có cái mùa ốc kia đó, có tí. Với cuộc tuyển nhiệm hơn cả bạn. Mố sao chậm mất. Đó, lên ngang em đến trên mạng lắm. Đăng bài hỏi. Hỏi đấy là đến. Tự đem. Rồi, để cô cháu chụp cảnh luôn anh chị. Rồi, cả nhà như thế nào? Đây, chị nhìn đây, chị nhìn đây này. Rồi. Kính thưa hai hồn, bác con ai con tặng quà được không? Mời hai hồn ra ăn quà. Tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Rằng anh yêu em nhiều không, anh không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn.
chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời. Mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Gặp nhau chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa. Giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không sống lâu. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời. Mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Darling, just dive right in.
đến toàn thể quý vị lời mến chúc sức khỏe, chúc một năm mới an khang thịnh vượng cùng với lời chào mừng trân trọng và nồng nhiệt nhất. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, phải nói rằng hôm nay là một ngày rất là đặc biệt, cũng chính là ngày đành tháng tốt để hai gia đình nhất trí tổ chức tiệc lễ thành hôn trai con, và chúng tôi cũng rất vinh dự khi được chào đón sự hiện diện đông đủ của quý vị đã đến đây để cùng chung vui với hai bên gia đình và chúc phúc cho tình yêu của đôi đương. Và ngay bây giờ, không để quý vị chúng ta phải chờ đợi thêm nữa, chúng ta sẽ cùng chào đón lên sân khấu một trong hai nhân vật đặc biệt nhất, cũng chính là người đàn ông hạnh phúc nhất trong buổi trưa đặc biệt này. Và một tràng pháo tay vang lên thật lớn để cùng chào đón chú rể Quốc Bình. Chú rể thân mến, bây giờ chú rể sẽ cùng tiến về. Mời chú rể đến lại gần hơn với cô dâu, cho bó hoa tươi hồng sẽ tặng cho người vợ thân yêu của mình. Mọi sự chú ý bây giờ xin mời quý vị cùng người nhìn về người đàn ông. Họ đã dần tiến lên đến đại phúc để ra mắt quan hệ quý vị trong khán phòng. Và chúng ta cùng dành một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón đôi lương hạnh phúc nhất. Không thể nào quên công ơn sinh thành và dưỡng dục của cha mẹ, những người suốt đời chỉ biết hy sinh và mong cho các con mình khôn lớn trưởng thành. Ngay bây giờ chúng tôi xin được vinh danh quý đại diện đến từ hai bên gia đình. Và đầu tiên về phía gia đình của chú rể, chúng tôi xin được trân trọng kính giới thiệu và chào đón lên sân khấu ông bà Nguyễn Văn Đông và Hàm Thị Xuân Thủy, là song thân cao quý của chú rể Quốc Bình. Xin được trân trọng kính mời của cô dâu. Chúng tôi xin được trân trọng kính chào đón ông bà Lê Văn Tấm và Trần Đình Long, là tấm gương phụ mẫu của cô dâu Kim Loan. Xin được trân trọng kính mời. Việc chào đón sự hiện diện đông đủ của quý vị đã đến đây để cùng chung vui với hai bên gia đình và chúc một ngày phúc đến đôi lương. Đáp lại những tình cảm đó, ngay bây giờ chúng tôi xin được trân trọng kính giới thiệu và chào đón bố của cô dâu. Bố của chú rể ông Nguyễn Văn Đông sẽ có đôi lời phát biểu gửi đến quý vị có mặt trong buổi trưa đặc biệt này. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa bà con, tình cô chú bác, hôm nay là ngày thành hôn của ái cháu chúng tôi. Tôi trân trọng kính mời cô bác có một chút thời gian để tới đem niềm phúc và chúc phúc cho cộng chúng tôi. Không phải gì hơn, chúc cô bác được nhiều sức khỏe và làm phật đạt và là xin hẹn. Vâng, và một lần nữa tôi xin được cảm ơn lời phát biểu tuy rất là ngắn gọn nhưng đầy chân thành và đầy ý nghĩa đến từ bố của chú rể, đã thay lời cho những bậc làm cha làm mẹ của cô dâu và chú rể. Xin được gửi đến toàn thể quý vị lời tri ân sâu sắc nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Và ngay bây giờ đây, trong một khoảnh khắc vui tươi này, thì chúng ta sẽ cùng chào đón lên sân khấu một đại diện đến từ nhà hàng Vĩnh Dạ Xưa sẽ có phần quà đặc biệt dành tặng và chúc mừng hạnh phúc đến với. Và một lần nữa thì nhà hàng Vĩnh Dạ Xưa của chúng tôi xin được cảm ơn sự tin tưởng đến từ đôi đương cùng với quý đại diện đến từ hai bên gia đình đã chọn Vĩnh Dạ Xưa là nơi để tổ chức sự kiện long trọng này. Xin được cảm ơn rất nhiều. Và tiếp theo xin được chào đón phần quà đến từ người dì của chú rể, dì Ngọc Mỹ, hiện đang sống tại đất nước Mỹ xinh đẹp. Và xin được mời đại diện lên tặng quà, đó là một người cháu của dì, anh Nguyễn Ngọc Linh. Và mời xin được chào đón anh Nguyễn Ngọc Linh sẽ tiến lên sân khấu trao quà và chúc mừng ngày phúc đến đôi lương. Và tiếp theo xin được chào đón phần quà đến từ vợ chồng, bà của chú rể anh Lê Minh và chị Ly sẽ cùng tiến lên trao quà chúc mừng hạnh phúc đến đôi lương. Xin được trân trọng kính mời.
một lần nữa thì xin được cảm ơn một cô gái rất là xinh đẹp với phần quà đầy ý nghĩa vừa rồi đến từ vợ chồng của anh Lê Minh và chị Ly. Quý vị thân mến, và ngay bây giờ chúng ta sẽ được chứng kiến những giây phút tuyệt vời nhất và lung linh nhất trên sân khấu này. Xin được mời đôi hương hãy nắm chặt tay nhau, dìu nhau tiến về tháp bánh kem để cùng chia sẻ cho nhau những gì ngọt ngào nhất trong tình. Ngàn lời em nói thương anh là em thương thật mà, từng ngày nỗi nhớ em đem trao cho anh thật mà. Dù muộn phiền có theo em từ chỗ làm về nhà, thì chỉ cần nhớ môi anh là ưu phiền trôi qua. Tháng năm sống không có em anh vất vả nhìn rồi, từ giờ hãy để em ôm anh trong vòng tay em thôi. Một chút yêu xin được dâng lên sông thân phục mẫu của chú rể Quốc Bình. Tỏ lòng thành kính biết ơn của hai con xin được dâng lên bố mẹ cô dâu. Và sau khi dâng rượu lên quý đại diện hai bên gia đình, vòng tay cô dâu uống ly rượu giao môi, mở đầu cho một kỷ nguyên hạnh phúc mới được mang tên Quốc Bình và Kim Loan. Vòng tay cảm phong của chúng ta hãy một lần nữa vang lên một tràng vào tay thật lớn thật dài để cùng chúc phúc đến đôi đường. Chúc mừng hạnh phúc. Thôi con nhanh lên nào. Gia đình hãy tiến về phía bàn tiệc để nhận những lời chúc phúc. We'll be right back.
người anh của chú rể sẽ gửi đến quý vị qua ca khúc Dành Cho Em. Xin mời quý vị hãy cùng lắng nghe. Rồi bao đêm mong thầm mãi với em biết không ai xa gì từ cuộc đời anh chẳng cần đâu những điều quá xa. Chỉ cần em yêu anh và biết rằng anh mãi mãi yêu em mà thôi. Vì trong anh em là điều gì nhớ. Thank you.
việc ngày xưa cho hai cháu trăm năm thuốc. Hôm nay được họ già trai tiếp đại họ già gái chúng tôi rất thân thương, rất tình cảm, rất còn quý. Thì hôm nay tôi xin đại diện họ già gái chúng tôi chân thành cảm ơn họ già trai, chúc họ già trai sức khỏe dồi dào, trăm năm hạnh phúc, thật đặc. Cảm ơn nhiều. Like a shy, thought that I could chase you with a cold evening. Let a couple years water down how I'm feeling about you. And every time we talk, every single word builds up to this moment. And I gotta convince myself I don't want it, even though I do. You could break my heart in two, but when it heals, it beats for you. I know it's forward, but it's true. I wanna hold you when I'm not supposed to. When I'm lying close to someone else, you're stuck in my head. And I can get you out of it if I could do it all again. I know I'd go back to you. Got it right, playing and replaying old conversations, overthinking every word, and I hate it cause it's not me. And what's the point of hiding? Everybody knows we got unfinished business, and I'll regret it if I didn't say this isn't what it could be. You could break my heart in two, but when it heals it beats for you. I know it's forward but it's true. I wanna hold you. I'd go back to you. I go back to you. You could break my heart in two, but when it heals it beats for you. I know it's forward but it's true. Won't lie, I'd go back to you. You know my thoughts are running loose. It's just a thing you make me do.